Tổ quốc tôi giằng giặc 4.000 năm, nhiều thế hệ thay nhau cầm vũ khí, chiến đấu hy sinh vì tự do độc lập, để Việt Nam ngời sáng rạng danh. Đất nước tôi khi gặp họa chiến tranh, có Ngô Quyền, Quang Trung, Nguyễn Trãi cùng dân tộc đứng lên chiến đấu, giữ hồn thiêng nước Việt lạc hồng. Lũ giặc ngông cuồng gây họa chiến tranh, Mộng Bá Quyền xâm lăng từ phương Bắc, chúng đã gặp Bạch Đằng, Trương Dương, Hàm Tử, là mồ chôn bao đế chế hung tàn. Tổ quốc tôi chưa được nghỉ ngơi, bọn thực dân đua nhau xâm chiến, người dân phải lên nguồn xuống biển, lầm than cơ cực cả ngàn năm. Bao nhiêu người thây phơi đất mỏ, hàng triệu người chết đói 45, cuộc đời tủi nhục hờn căm, kiếp nô lệ lầm than bần cùng. Tổ quốc tôi từ khi có Đảng, có Bác Hồ chỉ lối soi đường, toàn dân theo Đảng lên đàng, tự do độc lập quyết giành từ đây. Điện Biên Phủ lẫy lừng sông núi, gây âm vang chấn động địa cầu, 9 năm kháng chiến dài lâu, thực dân xâm lược phải mau đầu hàng. Đế quốc Mỹ đưa quân xâm chiếm, lập lao tù địa ngục trần gian, ngày đêm bom đạn rền vang, gây bao máu đổ xương tan khắp miền. Quyết đập tan gông cùm xiềng xích, quyết hy sinh vì độc lập tự do. Đứng lên, nào đứng lên thôi, gái trai già trẻ nơi nơi diệt thù. Đây Pleime Biên Hòa ấp Bắc, kia núi thành Bến Lức Củ Chi, quân dân rầm rập bước đi, Bến Tre quật khởi diệt tan Bốt Đồn. Kia Đà Nẵng Khe Xanh đường 9, đây Buôn Mê Quảng Trị Nam Lào, ngày đêm chiến đấu gian lao, đánh quân Mỹ diệm diệt loài xâm lăng. Căm hờn lại dục căm hờn, đau thương còn đó ta còn khắc ghi, bắt chúng nó phải quỳ đền tội, đêm Điện Biên Hà Nội tháng 12. Bốn chiến lược năm đời tổng thống đã chôn vùi cuồng vọng chiến tranh, huy hoàng tổ quốc Việt Nam, giang sơn thống nhất niềm vui dâng trào. Ôi Việt Nam, ôi Việt Nam, ôi thời đại Hồ Chí Minh quang vinh, độc lập tự do thống nhất hòa bình, tổ quốc 4.000 năm bất tử.